Ở video trước phân tích về khu vực vệ sinh thì chúng tôi đã chia sẻ tới quý gia chủ này các bạn cách bố trí các vị trí thiết bị trong khu vực vệ sinh làm sao cho nó hiệu quả. Thì hôm nay chúng ta cùng phân tích thêm một yếu tố liên quan việc kỹ thuật để chúng ta tiến hành xây dựng khu vực vệ sinh làm sao cho an toàn, đó là về tại sao chúng ta không bố trí khu vực sàn âm cho khu vực vệ sinh. Bởi vì thực tế ngày nay có rất nhiều đơn vị vẫn tiến hành xây dựng khu vực sàn âm cho khu vực vệ sinh, thì cái điều đó vô tình gây ra thấm ngấm rồi gây ra một số những cực kỳ nguy hiểm cho khu vực vệ sinh. Thì chúng ta cùng phân tích cái bài hôm nay, chúng ta cùng chia sẻ một số những yếu tố liên quan đến khu vực tại sao chúng ta không nên làm sàn âm cho khu vực vệ sinh. Thì làm sàn âm nó có ưu nhược điểm như thế nào, thì chúng ta cùng phân tích cái video này, chúng ta tìm ra hướng khắc phục và chúng ta sẽ xây dựng cho mình một khu vực vệ sinh nó trở nên an toàn hơn. Chúng ta cùng đón xem video ngày hôm nay nhé. Thì mến chào quý gia chủ, cùng toàn thể các bạn trở lại với video thiết kế nhà đẹp tại Nghiên và tôi Đức Thưởng. Thì đầu tiên chúng ta hiểu khái niệm sàn âm là gì. Thì sàn âm là chúng ta thấy là các vị trí, đây là bố trí, ví dụ đây là các vị trí rầm, đây là mặt cắt ngang qua, thì chúng ta thấy là sàn âm là cái vị trí sàn ở dưới đáy rầm. Thì chúng ta thấy là cái vị trí ngược lại với so với khu vực sàn dương. Sàn dương là chúng ta thấy là hệ thống sàn nó sẽ nằm trên rầm, còn sàn âm là thấy sàn sẽ nằm dưới rầm. Chúng ta hiểu một cách đơn giản như vậy. Thì để áp dụng cho cái việc khu vực vệ sinh thì chúng ta quay lại khu vực vệ sinh, thì chúng ta thấy là ở khu vực vệ sinh, ví dụ như khu vực tầng 2, thường ngày xưa người ta sẽ hay áp dụng khu vực sàn âm, bởi liên quan ví dụ như khu vực vệ sinh thì chúng ta bố trí tất cả những vị trí thiết bị ở khu vực tầng 2 này thì để che toàn bộ những hệ thống thoát nước, ví dụ như hệ thống thoát phân, thoát xí này, hệ thống thoát ga thu sàn này, thì chúng ta sẽ bố trí cái hệ thống sàn âm ở dưới này để chúng ta lấp đi cái đường ống thoát này. Sau đó chúng ta sẽ tôn nền bằng cát, và sau đó chúng ta sẽ láng sữa xi măng, và chúng ta sẽ lát gạch lên trên, đúng không ạ? Thì chúng ta có thể sử dụng chống thấm hết toàn bộ khu vực này. Nhưng về cái ưu điểm là chúng ta sẽ không ở khu vực ở tầng dưới, ví dụ như ở tầng dưới có khu vực có thiết bị vệ sinh thì chúng ta sẽ thấy là cái khu vực trần nó tương đối phẳng, nó sẽ không nhìn thấy được cái khu vực vị trí đằng sau, đúng không ạ? Thì với cái ưu điểm là chúng ta thấy đỡ được bớt thêm một cái lớp trần ở trên. Nhưng cái nhược điểm của nó là như thế này. Thưa quý gia chủ này các bạn, khi mà chúng ta sử dụng sàn âm, chúng ta có thể sử dụng tất cả những hệ thống chống thấm cực kỳ tốt, nhưng mà bản chất là khi mà chúng ta sử dụng kết cấu bê tông cốt thép nó sẽ bị co ngót, với thứ hai là nhiệt độ sẽ bị chênh lệch. Vì thế những lượng bê tông cốt thép nó có thể giãn nở ra, nó gây ảnh hưởng trực tiếp đến cái hệ thống đường ống. Đường ống chúng ta thể bơm keo là một thời gian sau, một vài năm sau, thì cái lượng keo ở trong các cái đường ống này nó sẽ bị co giãn do một cái tác động của nhiệt. Vì thế cái lượng nước ở trong cái khu vực đường ống này nó có thể nó bị dò ra. Bản chất của cái thằng bê tông nó sẽ là ngấm nước. Vì thế có một số trường hợp, một số những ngôi nhà trên Hà Nội thường khi mà có rất nhiều đơn vị xử lý chống thấm cho toàn bộ khu vực vệ sinh, bởi vì bản chất là có những ngôi nhà đó xây dựng theo cái khu vực phương pháp sàn âm này, vì thế nó bị thấm ngấm ra. Và bản chất khi mà cái lượng nước nó thấm ngấm ra khu vực sàn bê tông thì chúng ta sẽ không biết được nó vị trí nó ở ngấm ở đoạn nào. Vì thế là các cái khu vực, các cái nhà mà xây dựng theo cái phương pháp sàn âm này sẽ phải là cậy bỏ hết toàn bộ cái lớp sàn bên trên này để chúng ta có thể là tìm ra cái nguyên nhân dò rồi chống thấm ở vị trí nào để chúng ta chống thấm toàn bộ cái phương án khu vực sàn vệ sinh âm này. Vì thế cái phương pháp mà bố trí khu vực sàn âm này đã bị loại bỏ, và thường ngày nay thì có một số đơn vị vẫn áp dụng cái phương pháp này. Nhưng mà khi mà chúng ta có kinh nghiệm thì chúng ta đừng nên xây dựng theo phương pháp này, chúng ta giấu cái hệ thống cái đường ống dưới cái khu vực sàn âm này. Thì để khắc phục được cái phương án sàn âm này bị kém hiệu quả thì chúng ta sẽ sinh ra một cái bài toán là chúng ta vẫn thiết kế khu vực vệ sinh sàn dương. Đây là cái phương án ngày nay người ta thường hay sử dụng. Một là chúng ta thấy là cái hệ rầm này, sàn chúng ta vẫn bố trí ở bên trên, nhưng thường với khu vực vệ sinh thì chúng ta sẽ cho bên trong khu vực vệ sinh thì chúng ta sẽ nháy thép xuống khoảng 5 phân. Toàn bộ khu vực sàn so với khu vực bên ngoài 5 phân, và sàn chúng ta vẫn để bố trí sàn dương. Thì chúng ta thấy là với cái phương pháp bố trí này, chúng ta thấy cái đường ống ở khu vực, khi mà chúng ta nhìn ở bên dưới này thì chúng ta thấy một cái hệ thống cái đường ống khu vực thoát xí nó sẽ nhìn thẳng dưới, tức là chúng ta sử dụng ở khu vực ở vệ sinh tầng 1, chúng ta nhìn lên trên thì chúng ta thấy một hệ thống đường ống này. Thì để giải quyết cái bài toán che cái hệ thống đường ống này thì chúng ta lại sinh ra hai cách. Một là chúng ta có thể sử dụng một cái sàn bê tông cốt thép
chúng ta đổ gọi là sàn phụ trong khu vực vệ sinh, chúng ta đổ dày khoảng 10 phân hoặc là 9 phân, đúng không ạ? Để chúng ta che hệ thống đường ống đi để nó giảm cái chiều cao khu vực về phòng vệ sinh. Nhưng cái phương án này với phương án thứ hai là chúng ta sử dụng cái hệ thống trần thạch cao hoặc trần nhựa hoặc trần nhôm, tức là hệ thống trần giả, chúng ta lắp ở vị trí trên để che cái đường ống khu vực vệ sinh. Thì có hai phương án để chúng ta áp dụng được, nhưng mà tôi thường khuyên quý gia chủ này các bạn, chúng ta nên sử dụng cái hệ thống trần giả thì nó sẽ tốt hơn rất nhiều. Bởi bản chất khi mà chúng ta sử dụng cái hệ thống sàn phụ này, tôi gọi là sàn phụ đi, thì chúng ta sẽ mất thêm một cái chi phí, một là nhân công thì thường với những khu vực sàn phụ, khu vực vệ sinh này thì thợ xây sẽ lấy 0.5, tức là ví dụ chúng ta đang đơn giá chúng ta xây dựng là 13 thì thợ sẽ xây sẽ nhân với cái đơn giá là 6.5, tức là với cái khu vực sàn vệ sinh này chúng ta có 6 mét vuông sàn vệ sinh thì chúng ta nhân với cả 6 mét vuông chúng ta nhân với cả 0.5 thì chúng ta đã mất khoảng hơn 3 triệu tiền chi phí thi công nguyên khu vực sàn phụ này. Đấy là cái nhược điểm thứ nhất là chi phí xây dựng rất đắt. Với thứ hai là chúng ta khi mà chúng ta sửa chữa, ví dụ tôi phát sinh có một khu vực trên này thì chúng ta sẽ đặt cái hệ thống đường bình nóng lạnh. Thì hoặc ở đây trên này chúng ta sẽ có thêm một cái hệ thống làm kho, đúng không ạ? Nhưng mà khi mà chúng ta bố trí cái vị trí này thường chúng ta sẽ phải bố trí bên ngoài, chúng ta tốn thêm một lần cửa nữa, chúng ta phải bố trí một hệ thống cửa để chúng ta có thể chui vào để cải tạo, rồi chúng ta chui vào sửa chữa thiết bị. Chúng ta vứt cái hệ thống đồ đạc đây, nhiều gia chủ muốn là bố trí các vị trí cái khu vực giữa sàn phụ và sàn chính bên trên để bố trí khu vực kho. Nhưng mà thường khi mà chúng ta vứt vào những khu vực kho này, chúng ta rất ít khi chúng ta chui vào, đúng không ạ? Chúng ta chui vào, chúng ta lấy thiết bị ra, bây giờ để lâu thời gian nó sẽ bị bụi. Với thứ ba, chúng ta sửa chữa khu vực cái bình nóng lạnh nó cực kỳ phức tạp và nó khó. Thì để giải quyết cái bài toán mà nhược điểm như vậy thì chúng ta sẽ sử dụng cái hệ thống trần giả. Thì ưu điểm của vực trần giả này thường với ngày nay khi mà chúng ta tiến hành với 6 mét vuông thì chúng ta chỉ chi phí chúng ta đóng trần thạch cao chỉ hoặc là trần nhựa chỉ rơi tầm hơn 1 triệu. Nhưng mà chúng ta có một cái ưu điểm khi mà chúng ta bố trí cái vị trí bình nóng lạnh ở vị trí này. Chúng ta có thể ở khi khu vực phần lavabo này chúng ta có thể bố trí thêm một cái hệ thống trần giả. Thì khi mà cái hệ thống bình nóng lạnh này nó bị hỏng hay trục trặc thì chúng ta có thể hất cái lỗ thăm trần lên, chúng ta kiểm tra và chúng ta sửa chữa một cách nhanh chóng hơn. Với thứ hai là cái chi phí này chúng ta chỉ mất khoảng hơn 2 triệu hoặc hơn 1 triệu cho đối với trần thạch cao, hoặc hơn 2 triệu so với khu vực trần nhựa. Nhưng mà cái thẩm mỹ thì nó sẽ đẹp hơn rất nhiều. Chúng ta có thể bố trí thêm những hệ thống đèn downlight, đèn hát trần để cho không gian phòng tắm của chúng ta trở nên sang trọng hơn. Thì nếu mà chúng ta sử dụng cái phương án này thì chúng ta sẽ chỉ sử dụng một cái đèn ốp trần ở giữa thôi. Về thẩm mỹ thì một là nó sẽ không đẹp bằng bên trên, với thứ hai là cái chi phí xây dựng nó cái cao hơn. Vì thế là chúng ta nên sử dụng phương án là sử dụng trần thạch cao hoặc trần giả để chúng ta che thì toàn bộ những hệ thống thiết bị vệ sinh. Thì cảm ơn quý gia chủ thì các bạn đón xem. Đây là những chia sẻ thật tuyệt vời của Detail muốn gửi tới quý gia chủ thành bạn. Hy vọng là quý gia chủ thành các bạn khi mà xem video này, chúng ta có thêm nhiều kinh nghiệm để chúng ta tiến hành xây dựng của ngôi nhà chúng ta tùy từng không gian sống, để chúng ta cảm giác ngôi nhà chúng ta trở nên an toàn hơn, chúng ta tránh một số những lỗi mắc phải để chúng ta tiến hành xây dựng ở trong ngôi nhà đó chúng ta trở nên an toàn và đẹp hơn. Thì cảm ơn quý gia chủ thành các bạn đã đón xem video ngày hôm nay. Nếu thấy video này hôm nay hay và hữu ích, cho Detail một like, một đăng ký kênh. Chúng tôi lại tiếp tục chia sẻ những cái kinh nghiệm bổ ích ở trong quá trình xây dựng nhà. Tùy từng không gian sống thì chúng tôi sẽ chia sẻ với quý gia chủ các bạn. Có một cái điều đặc biệt khi mà chúng ta tiến hành xây dựng nhà thì chúng ta sẽ tham khảo một số nguồn thiết kế, một số những kinh nghiệm xây dựng nhà để chúng ta ở trong nhà chúng ta không bị lỗi. Chúc quý gia chủ các bạn nhiều sức khỏe, có nhiều tài lộc để chúng ta tiến hành xây dựng nhà trong những năm tiếp theo. Rất là cảm ơn rất nhiều.